chén hay xéo, chén cả đàn. Cả mình anh cân cả thế giới luôn, cân cả độ của nó luôn. Dù anh rất bé. Đấy, chúng nó đuổi thì anh chạy thôi. Chúng không chạy thì anh lại đuổi. Rồi đuổi thì anh lại chạy. Xíu chó. Chú chó chăn dê. Anh nghĩ anh đã bị con dê nó gì. Như cái ghế bãi biển luôn. Xóa chân ra luôn. Nên nhìn chó đuổi nhau với đàn dê. Tối phủ do chú chó này cảnh vệ cho. Hay đi qua là xuống thì nên là an toàn.